mọi người nhé. Trước mắt mọi người đây là một cây phi điệp hồng Á hậu. Cây này cắt trên một cái cây thân mẹ nhé, với cắt thân mới này. Và rễ của nó đã khỏe mạnh nhé. Thì hôm nay chúng ta đã cắt, em đã cắt nó và cho nó xuống cho trồng nhé. Đây là chúng ta thể trồng. Thì cách trồng của em thì rất đơn giản, 100% là vỏ thông nhé. Trồng cây lan rất đơn giản và nhanh nhé mọi người nhé. Nếu mọi người mà không biết cách trồng thì nó vẫn cứ bị thui chột rễ và không phát triển được nhé. Mọi người có thể xem qua video của em để áp dụng cách trồng nhé. Đầu tiên là vỏ thông này, vỏ thông 3-4 nhé. Cho một lớp vỏ thông to ở dưới nhé. Chúng ta sẽ rải đều lên. Sau khi chúng ta rải đều lên thì chúng ta sẽ chuẩn bị một cái dây buộc nhé. Đã chuẩn bị dây buộc. Và chúng ta sẽ định vị cái cây của chúng ta. Sau đó chúng ta sẽ chỉnh lại cây nhé, cho cây cân đối. Và sau đó chúng ta sẽ cho một lớp vỏ thông nhỏ lên nhé, rải đều lên trên bề mặt.
Chúng ta sẽ rải đều lên sao cho thẩm mỹ cái chậu lan của chúng ta nhé. Ok, chúng ta đã trồng xong một cây nhá, rất chi là nhanh. Sau khi chúng ta trồng xong như này đấy, chúng ta sẽ cho cái gốc nó cách mấy giá thể tầm 1 phân đến 2 phân nhá. Đó, chúng ta sẽ tưới ẩm cho cái bộ rễ này, nó sẽ bám xuống giá thể nhá, và nó sẽ phát triển bình thường. Sau khi chúng ta trồng như này xong, chúng ta sẽ bỏ vào nơi thoáng mát nhá, tránh ánh nắng trực tiếp mặt trời. Chúng ta sẽ giữ ẩm tưới hàng ngày cho nó nhé. Sau khi cây thuần ấm chậu dễ khỏe thì chúng ta sẽ mang ra giàn của chúng ta treo bình thường. Đấy. Cách trồng này rất đơn giản và nhanh, không hề tốn kém nhé, không cầu kỳ. Đấy, bác nào mà chưa biết cách nào trồng đơn giản, hay là trồng hay là vẫn bị cây bị thui chột rễ này, không mau phát triển này, thì các bác xem và áp dụng nhé. Mọi người vào xem thì cho em xin nút like và một nút đăng ký kênh để ủng hộ nhé, để em ra những cái video tiếp theo. Cảm ơn tất cả mọi người. Và video hôm nay đến đây là hết nhé. Em xin chào tất cả mọi người. Hẹn gặp lại mọi người ở video khác nhé.